bài thơ năm cổ đâu rồi. Cho tôi xin lại mảnh đời ước mơ. Kể từ nay anh không còn sợ cô đơn. Bên anh em trọn đời, sáng sóc đau thương, buồn vui năm tháng anh sẽ tìm thấy ở bên. Còn ai thương tưởng như là em đã thương anh. Ôi nhân tình thế thái là đây, giờ bên ta chỉ còn có một mái đình rồi mà anh đã quên. Suốt cuộc đời đau khổ những chuỗi ngày còn lại, anh cho em là hạnh phúc lắm rồi. Đó là niềm vui của cả cuộc đời. Mãi gần em ơi là người anh mang ơn sâu nghĩa nặng, anh nguyện tôn thờ suốt cuộc đời anh. Anh Chi, hãy gọi anh là Hàng Mạc Tử. Dạ, Hàng Mạc Tử. Ba tiếng đó như trận bão kinh hồn, vừa thôi quá xa mà. Làm tiêu tan sụp đổ những thành quách huy nghi, trầm mặc giữa điêu ta. Sự nghiệp thi danh còn nằm trong kiếp còn ai nhớ đến cái tên Hàng Mạc Tử. Khi anh về sống lại với quê hương, gần nửa đời phiêu bạc tha hương, anh đã bỏ quên cái tên mình trong trí nhớ. Cái tên mà quê hương không còn xa lạ, và lòng già gái quê mùa. Mai đình em đang hờn giận anh có phải không? Phải mà
anh đã tệ bạc với em suốt cuộc đời con gái. Từ Quy Nhơn vào đây em chỉ đem theo một món quà nhỏ nhỏ, là tên của mẹ cha, để anh không bỡ ngỡ lúc quay về, và một bài thơ nét chữ đã nhạt nhòa, đó là hình ảnh của anh còn để lại trong lòng người con gái lúc lìa quê. Tuổi xuân thời anh đem hết cho người ta, giờ tàn phế em xin gần về làm bao giờ, chắc hẳn còn ai đến đây dành dự, không lẽ đợi em mãi chịu thiệt thòi. Rồi cho đến ngày hôm nay em mới tìm thấy được niềm vui nho nhỏ. Mai gần mai gần nói em đừng nói gì thêm nữa, đầy đủ lắm rồi ý nghĩa của tương ngộ đau thương. Hàng mặt thử chỉ là bút danh, người đời sẽ quên đi khi nguồn thơ đã cạn. Khi anh không còn tâm huyết dành chăm sóc, khi anh đã là phế nhân kiếp sống thật nguyện, bất diệt cái tên Nguyễn Trọng Chi, cái tên anh đã bỏ quên em đem vào hồn chính các giường. Ngày xưa em đợi em chờ, thật sự bây giờ anh nói tiếng yêu em.